Tôi không muốn là idol của ai hết, nhưng tôi chỉ muốn đi khiêng đồ thôi nghe quý vị. Làm idol khổ lắm, có khi một ngày nào quý vị sụp đổ rồi quý vị oán hận tôi. Quý vị ơi, quý vị thích nghe tôi hát, tôi sẽ hát tặng cho quý vị. Ở trong những cái TikTok á, thì tôi thấy có rất là nhiều người mê cái bài là Bạc Tình Ca. Rồi cái tiếp theo nữa, cái bài là Đoạn Buồn Đêm Mưa. Không biết tại sao mà nó chiếm sóng là 70-80% hai cái bài đó, không biết nữa. Mà trong cái đó khi tôi hát rất là nhiều. Quý vị nào có yêu cầu thì yêu cầu đi, tôi sẽ hát tặng cho quý vị. Sẽ có một ngày nào đó tôi giao lưu với quý vị là yêu cầu hát hết tất cả những bài hát quý vị yêu cầu. Dù là hát hay hát dở gì cũng hát cho quý vị một lần để quý vị vui. Hát tặng cho quý vị. Thích bài nào là tôi sẽ hát tặng bài đó. Bữa hổm quý vị nghe tôi hát nhạc Hoa nữa phải không quý vị? Khi nào tôi xỉn á, thì tôi mới nói được. Mà đặc biệt là cái tiếng Anh của tôi á, tiếng có tiếng không, mà khi nào tôi xỉn tôi mới nói chuyện được. Còn lúc mà tôi không xỉn tôi không nói được, tôi làm sao đó không biết nữa quý vị. Đủ để đi shopping thôi. Bài gì? Bạc Tình Ca hả? Bạc Tình Ca là phải từ từ. Bạc Tình Ca là phải từ từ. Rồi. Để em tắt cái nhạc này, để em tắt cái điện thoại này, để nó reo nó hổn lắm. Rồi quý vị, em đang hát nó reo sùm chắc chết em. Rồi quý vị thấy em vô duyên chưa từng nữa. Rồi ôi em rớt điểm rầm rầm luôn. Thôi bây giờ em hát cho quý vị nghe. Bây giờ em hát cho quý vị nghe bài đầu tiên nha quý vị. Cái bài mà bài Đôi Bờ nha quý vị. Em sẽ hát tặng cho quý vị bài Đôi Bờ. Chưa chưa thấy cái này nè con. Hello. Mắc cười ghê, em hát cái bài mà Sống Về Đâu á. Biển sóng đừng xô tôi. Có một cái bình luận ha, mày xô mày với ai xô mày trời. Em nghe muốn nổi thương luôn quý vị. Bình luận câu mà em muốn nổi thương luôn. Cái bài người ta sáng tác mà tự nhiên em hát mà em nói trời ơi, bình luận vô chửi em. À mày té, tự mày xô mày với ai xô mày. Ôi em bó tay luôn đó quý vị. Em biết hát tất cả những cái bài nhạc nào. Có khi hát dở hay thôi chứ gần như là bài nào em cũng biết hát hết. Mà cái bài hát Tàu Anh Đắm Núi hình như là nhiều người cũng thích lắm. Qua núi thì dễ rồi mà đắm núi mà đi luôn đó quý vị, em hơi sợ đó. Bây giờ hát bài Đôi Bờ đúng không? Đôi bờ đâu cách xa.
trên dòng sông sông đôi nhau, tiếng Nga đùa trên sông, bên bờ sông vai sánh vai nhau, đôi đôi bước theo dòng, mình em riêng đứng ngóng trông anh với niềm tình thiết tha. Một dòng sông sông nước long lanh, đôi bờ đầu cách xa. Đến dần qua anh ban mai đang lang tràng dần tới, trên bờ sông soi bóng em dài xa xa phía chân trời, mình em riêng thắm thiết yêu anh với niềm tình thiết tha. Một dòng sông sông nước long lanh, đôi bờ đầu cách xa, mình em riêng thắm thiết yêu anh với tình yêu thiết tha. Một dòng sông sông nước long lanh, đôi bờ đầu cách xa. Xin cảm ơn quý vị.